chưa vào được. So we could actually weld here. We could weld up to this point here on top. And then what you have metal going in, and you have something like a shock absorber. Shock absorber, what we see later on in another step. Okay. This is the fan bit. So show the opening, show the turbulence which you have left and right, that you know this design has to be very good. This is good. No, it's not good. So I don't like turbulence. He said run without turbulence. Nó không tốt bởi vì tôi không thích cái sự di chuyển hỗn loạn của nhôm ở trong khuôn như thế này. Now we see this runner, what you have on your picture also, that you have the main runner from the bottom, and then you have two paths to the left and two paths to the right. Actually, you have a 4 cavity die. Đây là cái khuôn 4 cavity, hai chi tiết bên phải, hai chi tiết bên trái. If you would use this design, Nếu mà mình sử dụng cái thiết kế như này, what you see, mình có thể thấy là nhôm, the metal enters here on top first. Nhôm nó vào từ phía trên trước. You have a lot of turbulence here in this corner. Ở cái góc đấy thì thấy rất là nhôm chảy rất là hỗn loạn. And see, compare what is the turbulence here and what is the turbulence here on the bottom. Now you see here, the metal is stopped. Here we get nice feeling. On the bottom we still have turbulence. Ở phía trên thì nhôm nó đã chảy một cách ổn định rồi, nhưng ở phía bên dưới thì là vẫn chưa. But you also see nicely with how this metal is rotating. This is not good. This is cold metal and all the time takes some dirt within the cavity. Ở phía trên thì là nhôm bắt đầu lạnh và nó dính một số cái bẩn để đi vào phía trong cavity. You see the dirt here which is coming, for example, could be oxide. Is then later on in the cavity. Sau đó là bị đẩy những cái bụi bẩn đấy thì sẽ bị đẩy vào trong cái cavity hoặc số bẩn. This is good that we had the dirt in, then you can realize if you have oxide somewhere, an oxide from the shot sleeve. Now what we do, okay, this is 2 cavity, I show you the 4 cavity die. In the picture, write down what you see and we will check later on. Ghi lại nếu mà mọi người muốn xem là cái dòng chảy nó như thế nào. Now we have the runner. Four cavity die, or even 2 cavity die, could be the same thing, but we have a reduction on the bottom. The reduction is on where the first part is. Here is the second part. Here, 400 millimeters square, and here, 200 millimeters square, 100, 100, 200, 100, 100, 400. Cái khu vực mới đầu vào đấy là 400 mm vuông, ở phía trên là 200, 200. Các đường runner chạy vào trong là 100 mm. Each runner have to be the same, that we get the same cavity fill time, the same pressure, the same feeling. Mình phải thiết kế nó tương đương nhau để có thể đạt được cái thời gian điện đầy tương tự với nhau. Don't use this example as an idea. Have one part with one gate on top and one gate on the bottom. I will never do. This is like here it's closed. Here we have only a little step in this part that we have from here to here the same length, that we can see really when is the first filling. This is the same length here. Different length. No, this is the same length. This from here to here, the same as from here to here. Cái kích thước của cái runner phía trên phía dưới là tương đương nhau. So
we should actually close this area here and not see. This one we should not see that we get a good feeling what's happening. Because also we want to analyze, is the feeling in the same time? Phân tích là cái thời gian tiền đầy là tương đương với nhau. Now you see the lower part is filled first. Cái khu vực phía dưới The upper part is coming later. là được vào trước. Turbulence still on the upper part less or faster cleaned than on the bottom. So faster filling on the bottom, shorter cavity fill time on the bottom. Now it's clear. Now the upper part will be faster. Bây giờ là phía trên thì là nhanh hơn phía dưới. But the difference is not so big anymore. The last time we had metal here, but the metal was here. So by changing the location of this reduction, we can get the same filling time. Mình thay đổi cái vị trí của cái phần dẫn này, nó tạo ra cái thời gian điện này của hai bên nó khác nhau. Okay, so here we will stop. We go for lunch. We get air entrapment in the short sleeve. Đây là How fast the wave go up here in the short sleeve. cái tốc độ của cái piston đẩy vào trong xi lanh là như thế nào. So we try here to find out also the optimal setting for first phase. Đấy là những cái cài đặt cho cái giai đoạn bước đầu tiên. Part 265mm diameter. Here you see the shape of the casting. Đấy là cái With đường 1mm ball thickness. đường kính là 265 mm là cái chiều dày của These tests were made in the 70s. In the 70s. 1970. cái chi tiết này được làm từ But we năm could already fill 1970. parts with 1mm thickness. That's also good information. Now you see the different gating system. Everybody could choose a gating which you think is a good solution, and finally we have seen, Đây là mỗi người có thể lựa chọn cái cửa vào khác nhau và được đạt được cái kết quả khác nhau. Ví dụ như đây thì cái gating là đi vào cái đầu thiếu so we have three sections. 1, 2, 3 sections where we still have something inside. Mình có thể thấy được còn 3 cái khu vực mà vẫn còn khí bên trong. The pressure was hydraulic pressure was always 80 bar. Áp lực là Nearly the same thing as we have in die casting. 83, giống như là This is hydraulic pressure. trên máy. No vacuum. Đây là không có. Now we have two gates. One gate on the left, one on the Bây right. giờ là cái khuôn này là có hai cái ghép vào, một bên trái, một bên phải. Và hiện tượng là mình vẫn thấy This is also something in simulation. If you have symmetrical gating and so on, you will always have left and right the same bubble. mình vẫn thấy được là phía bên trái bên phải là có những cái bọt khí. But in the short sleeve, we have movements, so each salt will be a little bit different. Trên thực tế thì đúc trên máy đúc thì có thể là nó khác hơn một chút. So one gate, no vacuum. Vẫn là cái cửa như thế. I mentioned about the 30-degree angle. So depending how is the rudder design, we compress the flow, and somewhere inside the part we would have this flow angle. Như tôi đã nói về đoạn trước là cái thiết kế của cái ghét là nó sẽ tạo ra một cái góc 30 độ tùy thuộc vào cái design của mình, có thể rộng hơn hoặc là hẹp hơn để đưa cái nhôm vào trong. When we do acceleration, this angle will be still there. Khi mà tốc độ nó tăng lên thì cái góc nó thay đổi. Now with vacuum, Với lại là hệ thống hút chân không, the hole is much smaller. No vacuum.
our thinking. Với cái suy nghĩ của mình là khi mà có cái cửa ở phía bên trái kia thì cái dòng kim loại của dòng nước nó sẽ đi theo cái hình tròn này. Tức là mình suy nghĩ là như thế. Trên thực tế là So you also, finally, we come with the metal from this side, the opening angle here, this direction. Here we compress the flow, pressure point, and this is where we open the flow to a certain degree angle. cũng như là mình đoán thì cái kim loại do cái cửa mở như thế cho nên là kim loại nó đi theo những cái hướng mà mình đã định ra khi mà mình mở cái vết trên khuôn. Knowing the test, this screw was broken. This is screw to hold the plastic die on the machine plate. So we had to make this screw through the die. This is a hole now in the tooling. Trong quá trình thử thì là có một cái vít ở đấy nó bị gãy, cho nên là mọi người phải dùng cái chốt ở đấy, cho nên là cái lúc mà thử vào thì mình sẽ thấy có một cái tạo ra cái pin, cái chốt ở You see the flow is by this pin here changing direction. chính vì thế cho nên là khi mà cái dòng chảy vào nó va vào cái pin, cái chốt đấy thì This is only one pin. nó sẽ thay Just đổi. think about 20 pins, then the flow is all over. Đây là chỉ có một cái chốt thôi, nếu mà 20 cái chốt thì không hiểu là nó sẽ chạy ra như thế nào. Đây là với The only thing what we don't have in water is cold flow. But the last feeding section will be the same, and no oxide. Fan feed, no vacuum. đây là với chân không 300. Do you see something here? Here we have very small runner. We have a long gate, but a very small runner here on the bottom. So the main pressure is going inside here. The main pressure is going inside here. So we have a pressure point here. We have a little bit flow. Then we open the flow here. Mình có cái vết thì lại lớn hơn cái vết bình thường nó là Yeah. cho nên là cái áp lực nó lại cảm ở cái phía This small area here, it's like on the fan feed we have seen before. cái khu vực It's not covered with metal totally. So we have just a little bit metal here.
high vacuum, third torr. Cái giá trị này thì là cái chân không. Then you see how the flow is changed. The flow is changed in this direction. High vacuum, lower vacuum, it's another element. Để đảm bảo bác nói là đảm bảo là cái kim loại này không lên thì cái này nó. This overflow is maybe the metal is too cold. Cannot fill the sealing lip completely. Đây có thể khu vực này là nhôm nó bị nguội rồi cho nên là không. So here maybe I have to increase the thickness of the sealing lip. Có thể là mình tăng cường cái chiều dày của cái. And this is what I want to have. Đây là I completely fill the sealing, but nothing in the venting channel. Mình đã điền đầy cái khu vực sealing rồi nhưng mà không có cái phần nhôm nào đi lên khu vực thông khí. You also see that the ejector is smaller than the aluminum part on the overflow. Đây là cái ejector nó cái tiết dịch nó nhỏ hơn cái phần nhôm của cái overflow. And the other side, the gate length on the overflow is never the whole length from the overflow. It's only here 1/3. So I never use gating more than 10 mm. Cái chiều dày của cái cửa trong cái overflow thì các Ruby không bao giờ sử dụng cái kích thước này lớn hơn 1/3 của cái overflow. So I see in the overflow how much dynamic I have in the flow. What is the tool temperature? If this is filling all the time, we have stable condition. If it's once like this, once like this, once like this means no stable condition.